Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn móc mẫu ô vuông hoa phối màu đơn giản như thế này nha. Nguyên liệu mình sử dụng là len baby giang sợi 1.5mm và kim móc thì mình sẽ sử dụng kim móc kim loại đầu số 6. Đầu số 6 này tương đương với kim móc 3.5mm nha. Đầu tiên mình sẽ tạo mối móc. Sau đó mình sẽ móc lên 3 mũi bính. Sau khi móc được 3 mũi bính, mình sẽ móc mũi dời vào mũi bính đầu tiên vị trí này để tạo thành một vòng tròn. Khi thực hiện mũi dời qua mối móc trên kim ở đây thì mình sẽ tạo được khoảng trống tâm vòng tròn ở đây nha. Tiếp theo mình sẽ bắt đầu móc vòng đầu tiên của ô vuông. Đầu tiên mình sẽ móc lên 3 mũi bính. Sau đó mình sẽ móc vào khoảng trống tâm vòng tròn vừa tạo 2 mũi kép. Đây vị trí này, đâm kim móc vào đây. Khi móc thì mình giấu sợi len thừa ở đây luôn nha. Mũi kép thứ hai. Như vậy mình đã có được 3 mũi kép, tính luôn cả 3 mũi bính được móc lên ban đầu này nha. Tiếp theo mình sẽ móc tiếp 2 mũi bính. Sau đó tiếp tục móc vào vòng tròn 3 mũi kép. Mũi kép thứ nhất. Mũi kép thứ hai. Mũi kép thứ ba. Như vậy mình vừa tạo được góc vuông thứ nhất. Góc vuông của mình sẽ được tạo từ 3 mũi kép, 2 mũi bính và 3 mũi kép. Tiếp theo góc vuông thứ hai thì ở đây mình đã có sẵn 3 mũi kép, mình sẽ móc lên tiếp 2 mũi bính. Sau đó móc vào vòng tròn 3 mũi kép. Mũi kép thứ nhất. Mũi kép thứ hai. Mũi kép thứ ba. Mình có được góc vuông thứ hai ở đây. Tiếp theo 2 mũi bính. Sau đó tiếp tục móc 3 mũi kép vào vòng tròn mũi kép thứ nhất. Mũi kép thứ hai. Mũi kép thứ ba. Mình có được góc vuông thứ ba ở đây. Tiếp theo 2 mũi bính. Sau khi móc xong 2 mũi bính của góc vuông cuối cùng, góc vuông thứ tư thì mình sẽ tiến hành kết vòng và mình sẽ kết vòng tại mũi bính trên cùng. Mũi bính thứ ba tính từ dưới lên của dãy 3 mũi bính được móc lên ban đầu. Đây mũi bính thứ nhất, mũi bính thứ hai và mũi bính thứ ba vị trí này. Mình sẽ đâm kim móc vào đây. Móc một mũi dời. Tiếp theo mình sẽ móc lên một mũi bính kéo và cắt len, kết thúc vòng. Tiếp theo mình sẽ dùng len khác màu, ở đây mình sẽ dùng len màu trắng để móc vòng thứ hai. Đầu tiên mình cũng sẽ tạo mối móc. Sau đó ở 4 góc vuông của vòng thứ nhất mình sẽ chọn một góc vuông bất kỳ. Ở đây mình sẽ chọn góc vuông này. Đâm kim móc vào khoảng trống ở đây. Lấy mũi móc vừa tạo kéo qua. Đầu tiên mình cũng sẽ móc lên 3 mũi bính. Thì ở vòng thứ hai mình sẽ móc vào 4 góc vuông, mỗi góc vuông là cụm 3 kép, 2 bính và 3 kép. Ở đây góc vuông thứ nhất mình đã móc lên 3 mũi bính thì 3 mũi bính ở đây sẽ được xem là một mũi kép và mình sẽ móc tiếp vào đây thêm 2 mũi kép nữa.
Khi móc thì các bạn giấu sợi len thừa phía sau luôn nha. Mình có được 3 mũi kép. Tiếp theo 2 mũi bính. Và móc tiếp vào góc vuông này 3 mũi kép còn lại. Mũi kép thứ nhất. Mũi kép thứ hai. Mũi kép thứ ba. Góc vuông thứ hai, tương tự móc vào đây cụm 3 kép, 2 bính và 3 kép. Mũi kép thứ hai. Thứ ba. Tiếp theo 2 mũi bính. Và 3 mũi kép còn lại, mũi kép thứ nhất. Mũi kép thứ hai. Mũi kép thứ ba. Các bạn tiếp tục móc tương tự ở hai góc vuông còn lại, mỗi góc vuông là cụm 3 kép, 2 bính và 3 kép nha. Sau khi móc được 4 góc vuông thì mình cũng sẽ tiến hành kết vòng tại mũi bính trên cùng. Mũi bính thứ ba tính từ dưới lên của dãy 3 sợi bính được móc lên ban đầu này. Đây vị trí này, móc vào đây một mũi dời. Sau đó cũng sẽ móc lên một mũi bính kéo và cắt len kết thúc vòng. Tiếp theo mình sẽ dùng lại len màu của vòng thứ nhất để móc tiếp vòng thứ ba. Đầu tiên mình cũng sẽ tạo mối móc. Sau đó ở 4 góc vuông của vòng thứ hai, mình cũng sẽ chọn một góc vuông bất kỳ. Ở đây mình sẽ chọn góc vuông này. Đâm kim móc vào đây. Lấy mối móc vừa tạo kéo qua. Sau đó móc lên 3 mũi bính. Thì tương tự ở 4 góc vuông, mỗi góc vuông mình cũng sẽ móc cụm 3 kép, 2 bính và 3 kép. Góc vuông thứ nhất, mình vừa móc lên 3 mũi bính được xem là một mũi kép và mình sẽ tiếp tục móc vào đây 2 mũi kép. Tiếp theo 2 mũi bính. Và 3 mũi kép còn lại, mũi kép thứ nhất. Mũi kép thứ hai. Mũi kép thứ ba. Góc vuông thứ hai. Trước khi móc đến góc vuông thứ hai thì ở giữa hai góc vuông này sẽ có một khoảng trống ở đây và mình sẽ móc thêm vào khoảng trống này 3 mũi kép nha. Mũi kép thứ nhất. Mũi kép thứ hai. Mũi kép thứ ba. Góc vuông thứ hai, tiếp tục móc cụm 3 kép, 2 bính và 3 kép.
Góc vuông thứ ba thì cũng tương tự, ở giữa hai góc vuông này sẽ có khoảng trống ở đây. Và mình cũng sẽ móc vào khoảng trống này 3 mũi kép. Mũi kép thứ nhất, mũi kép thứ hai, mũi kép thứ ba. Tiếp theo là góc vuông cụm 3 kép 2 bính và 3 kép. Tiếp theo là khoảng trống và tiếp theo nữa sẽ là góc vuông. Ở đây mình còn 2 khoảng trống và một góc vuông. Ở khoảng trống thì mình sẽ móc 3 mũi kép và ở góc vuông sẽ móc cụm 3 kép 2 bính và 3 kép. Sau khi móc đến cuối vòng thì mình cũng sẽ tiến hành kết vòng tại mũi bính trên cùng. Mũi bính thứ ba của dãy 3 mũi bính được móc lên ban đầu. Vị trí này, móc vào đây một mũi dời. Móc lên một mũi bính kéo và cắt len kết thúc vòng. Tiếp theo mình sẽ lại dùng len màu trắng để móc tiếp vòng thứ tư. Đầu tiên mình cũng sẽ tạo mối móc. Sau đó ở 4 góc vuông của vòng thứ ba mình cũng sẽ chọn một góc vuông bất kỳ. Mình sẽ chọn góc vuông này. Đâm kim móc vào đây. Lấy mối móc vừa tạo kéo qua. Móc lên 3 mũi bính. Thì ở vòng thứ tư cũng tương tự 4 góc vuông, mỗi góc vuông mình sẽ móc cụm 3 kép, 2 bính và 3 kép. 3 mũi bính được xem là một mũi kép, ở đây mình sẽ móc thêm 2 mũi kép nữa. Tiếp theo 2 bính và 3 mũi kép còn lại. Tiếp theo góc vuông thứ hai thì trước khi móc sang góc vuông thứ hai, ở giữa hai góc vuông này sẽ có 2 khoảng trống ở đây. Mình sẽ móc thêm vào 2 khoảng trống này, mỗi khoảng trống là 3 mũi kép. Khoảng trống thứ nhất, mũi kép thứ nhất, mũi kép thứ hai, mũi kép thứ ba, khoảng trống thứ hai tương tự 3 mũi kép, mũi kép thứ nhất, mũi kép thứ hai, mũi kép thứ ba, tiếp theo là đến góc vuông, mình lại tiếp tục móc cụm 3 kép, 2 bính và 3 kép. Các bạn cứ móc tương tự như vậy cho đến cuối vòng. Ở các góc vuông thì mình sẽ móc cụm 3 kép, 2 bính và 3 kép, và ở giữa các góc vuông sẽ có 2 khoảng trống như thế này thì mình sẽ móc vào mỗi khoảng trống 3 mũi kép. Sau khi móc đến cuối vòng thì mình cũng sẽ tiến hành kết vòng tại mũi bính trên cùng, mũi bính thứ ba của dãy 3 mũi bính này. Vị trí này, móc vào đây một mũi dời.
Sau đó móc lên một mũi bính kéo và cắt len kết thúc vòng. Sợi len thừa ở đây mình sẽ giấu vào mặt sau của sản phẩm nha. Và ở mặt sau này sẽ có các sợi len thừa của các vòng thì mình sẽ cắt đi nha. Đây là ô vuông của mình sau khi hoàn thành với 4 vòng như thế này. Nếu các bạn muốn tăng kích thước của ô vuông thì ở các vòng tiếp theo các bạn cứ móc tương tự. Ở 4 góc vuông mình sẽ móc cụm 3 kép, 2 bính và 3 kép. Và ở giữa các góc vuông sẽ có các khoảng trống. Thì ở các khoảng trống này, mỗi khoảng trống mình sẽ móc 3 mũi kép. Lưu ý là khi tăng vòng thì các khoảng trống giữa các góc vuông này sẽ tăng theo. Ở đây vòng thứ tư của mình thì giữa các góc vuông sẽ là 3 khoảng trống. Khi các bạn móc đến vòng thứ 5 thì giữa các góc vuông sẽ là 4 khoảng trống. Và vòng thứ 6 sẽ là 5 khoảng trống nha. Thì cứ mỗi khoảng trống như vậy mình sẽ móc thêm vào mỗi khoảng trống là 3 mũi kép. Chúc các bạn thành công. Nếu thấy video của mình hữu ích, hãy bấm đăng ký miễn phí bên dưới để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều.